Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như chúng ta đã biết, ma thần Hoàng Phong Tú được xem là tồn tại tối cao của ma tộc. Không chỉ thế, sức mạnh của hắn có thể uy hiếp đến toàn bộ nhân loại tại Thánh Ma Đại Lục. Nghe đến đây, rất nhiều người sẽ tò mò về cuộc đời và sức mạnh của vị đứng đầu 72 trụ ma thần đúng không nào? Và không để các bạn đợi lâu, ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nha. Trước hết, Phong Tú được biết đến với danh hiệu ma thần hoàng đời thứ 6 của ma tộc, y cũng chính là người mạnh nhất trong các đời ma thần hoàng từ trước đến nay. Sinh ra với thể chất hắc ám bẩm sinh, vị lãnh tụ của ma tộc mang vẻ bề ngoài thập phần cao lãnh, đã đột phá hơn 1 triệu điểm linh lực. Cùng với việc sở hữu siêu thần khí nghịch thiên ma long thần trụ và 72 trụ ma thần, thì cấp độ sức mạnh của Phong Tú đã đạt tới bán thần. Thực lực này khiến cho toàn bộ tộc nhân ma tộc đều phải thần phục hắn. Không chỉ vậy, ngay cả nhóm sa ma đoàn mạnh nhất của nhân loại được xưng là ma thần chi vẫn cũng không phải là đối thủ của y. Sức mạnh tuyệt đỉnh là thế, nhưng chuyện tình cảm của Phong Tú lại không mấy suôn sẻ. Ông có tổng cộng 3 người con và một đứa cháu ngoại. Trong đó, con cả được khán giả biết đến ở đầu phim chính là Bạch Nguyệt, mẫu thân của Long Hạo Thần. Chuyện phải kể đến rất nhiều năm về trước, mẹ của Bạch Nguyệt là một sa ma giả có cái tên rất hay gọi là Bạch Linh Hiên. Người vợ đầu tiên và cũng là người Phong Tú yêu thương nhất, xuất thân là thiên tài ưu tú của Mục Sư Thánh Điện. Năm ấy, Bạch Linh Hiên cùng sa ma đoàn của mình thực hiện nhiệm vụ tại lãnh địa ma tộc đã bị thương nghiêm trọng. Khi toàn bộ đồng đội bị tiêu diệt, bà vắt kiệt linh lực bỏ chạy không bao xa thì hôn mê trong rừng cây. Lúc đó, Phong Tú đang tuần tra các tộc, vừa lúc bắt gặp nàng. Lần đầu tiên gặp gỡ, hắn đã bị hấp dẫn bởi khí chất yếu đuối và khuôn mặt tuyệt mỹ kia. Đó là mỹ cảm hoàn toàn khác với bổn tộc. Cho nên, ma xui quỷ khiến, hắn đã không tiêu diệt nàng. Ngược lại, phải lui tất cả một mình cứu nàng. Tiếp đó, tình cảm giữa hai người nảy sinh. Vì có thể cùng Bạch Linh Hiên ở một chỗ, Phong Tú lấy tên là Phong Lăng, không tiếc giúp nàng hoàn thành nhiệm vụ, thậm chí tự tay sát hại đồng tộc của mình. Tuy nhiên, sau khi phát hiện mình mang thai Bạch Nguyệt thì Bạch Linh Hiên quyết định trở về Mục Sư Thánh Điện. Trước khi chia ly cùng Phong Lăng, hai người đã hẹn sau khi về nói cho người nhà sẽ cùng nhau kết hôn, nhưng Phong Tú sợ mất đi người mình yêu đã không nói ra thân phận thực sự. Có lúc, hắn thậm chí muốn từ bỏ địa vị ma hoàng, nhưng gánh trên vai trách nhiệm to lớn, chỉ có thể dồn nén tình cảm ở trong lòng. Mà Bạch Linh Hiên trở về hạ sinh Bạch Nguyệt cũng phát hiện ra thân phận thật sự của người mình yêu. Không muốn con mình bị người ngoài dị nghị nên khi vừa sinh ra Bạch Nguyệt, bà đã dùng huyết mạch với thuộc tính quang minh của mình truyền vào thanh lọc thay máu trong cơ thể của nữ nhân. Cũng vì điều này, dẫn đến thân thể yếu ớt, không chờ được tới khi nhìn Phong Lăng lần cuối, bà đã qua đời. Lại nói, sau khi Bạch Linh Hiên quay về Liên minh Thánh Điện thì Phong Tú đã bị trọng thương bởi cuộc bao vây của hai nhóm săn ma đoàn cấp danh hiệu. Tỉnh lại từ hôn mê sau 1 năm thì ông vội vã đi tìm Bạch Linh Hiên nhưng phát hiện nàng đã qua đời. Một thời gian sau, đến nhân loại, Phong Tú đã phát hiện ra Bạch Nguyệt. Cảm thấy Bạch Nguyệt có linh khí riêng thuộc về mình nên đã bắt cô giam giữ ở ma tộc trong nửa năm. Từ đó dẫn tới câu chuyện đầy cẩu huyết về thân phận thật sự của Long Hạo Thần. Và tiếp theo, trong những diễn biến mới nhất thì đứa con thứ hai của ma thần Hoàng Phong Tú đã được hé lộ. Hắn có cái tên rất hay, được mọi người gọi là A Bảo. A Bảo là đứa duy nhất trong 3 đứa con của ma thần Hoàng mang huyết mạch nghịch thiên ma long, tinh thuần bởi mẫu thân của hắn cũng đến từ bổn tộc. Với thiên phú tu luyện tốt trong cùng lứa toàn ma tộc, cùng với việc bản thân mang huyết mạch tinh thuần, A Bảo trở thành thái tử ma tộc, đồng thời cũng là kẻ được lựa chọn cho vị trí ma thần Hoàng đời kế tiếp. Cuối cùng, con gái út của Phong Tú đã xuất hiện cách đây không lâu, nhưng thân phận của nàng chưa được hé lộ. Mình sẽ bật mí cho các bạn ngay bây giờ. Cô gái ấy chính là Lãnh Tiêu. Là đứa con lai giữa hai chủng trong ma tộc, cha là nghịch thiên ma long, còn mẹ đến từ một tộc đàn khác không được đề cập rõ. Lãnh Tiêu tuy không có thiên phú tu luyện như A Bảo, nhưng từ khi sinh ra đã được chiếu cố bởi ma thần trụ là siêu thần khí từ thế giới khác nên cũng vô cùng mạnh mẽ. Ngoại trừ 3 người con thì Phong Tú cũng đã biết về sự tồn tại của cháu mình là Long Hạo Thần trong một lần đại giá đến thích khách Thánh Điện. Thế nhưng sau này, để tiêu diệt thần Thiên Chu là huyết khế thú bản mệnh của Long Hạo Thần, ông đã ra tay sát hại cháu ngoại mình. Tuy nhiên, dưới hào quang nhân vật chính, Long Hạo Thần đã được Y Lai Khắc Tư hồi sinh. Đến cuối phim, trong trận chiến với thiên khiển chi thần Austin Griffin, Phong Tú đã triệu hồi trụ ma thần thiết lập pháp trận thập địa cửu thiên diệt thần, đại trận để trợ giúp Long Hạo Thần đánh bại cái đầu thứ 9 của thần hủy diệt Hạo Nguyệt. Sau đó, ma thần Hoàng Phong Tú cũng tự kết liễu sinh mệnh của mình để đi tìm Bạch Linh Hiên. Video đến đây là hết. Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Cùng comment ý kiến dưới phần bình luận nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.